Nghịch lý của nhà giao dịch. Tại sao chuyên môn có thể là điểm yếu? Cái giá của kinh nghiệm khi sức mạnh trở thành giới hạn. Nếu bạn đã từng cảm thấy mình càng học nhiều, càng hiểu sâu thì lại càng gặp nhiều khó khăn hơn trong giao dịch, bạn không cô đơn. Trên thực tế, đó không phải là lỗi của bạn. Đó là một nghịch lý sâu sắc trong thế giới trading. Chính sự thành thạo, chính những năm tháng tích lũy kinh nghiệm, đôi khi lại là thứ kéo bạn lùi lại, thay vì đưa bạn tiến xa hơn. Trong những giây phút đầu tiên này, tôi muốn bạn thành thật với bản thân. Đã bao lần bạn bước vào thị trường với niềm tin rằng mình biết chuyện gì sẽ xảy ra, và rồi thị trường dạy bạn một bài học khiêm tốn? Bao lần bạn nhận ra rằng những mô hình từng giúp bạn chiến thắng giờ đây lại trở nên vô dụng? Bao lần bạn tự hỏi, tại sao mình càng biết nhiều lại càng thua nhiều? Chào mừng bạn đến với nghịch lý của nhà giao dịch, nơi mà chính sự hiểu biết lại có thể là rào cản, và kỹ năng từng là lợi thế nay trở thành điểm mù. Đây không phải là câu chuyện về kỹ thuật, đây là câu chuyện về bản thân bạn và cuộc chiến thầm lặng giữa trí tuệ và cái tôi. Khi bắt đầu hành trình trên thị trường tài chính, hầu hết các trader đều khao khát trở thành chuyên gia. Họ học hỏi, thực hành, sai lầm, rút kinh nghiệm và cuối cùng xây dựng được một hệ thống kiến thức vững chắc. Nhưng chính từ đó, họ bắt đầu nảy sinh một ảo tưởng rằng mình hiểu thị trường, và đó là lúc nghịch lý xuất hiện. Chuyên môn, thứ mà người ta tin rằng sẽ là đòn bẩy để chiến thắng, lại bắt đầu thành cái lồng giam kín đáo. Người trader giàu kinh nghiệm thường bị cám dỗ bởi niềm tin rằng mình đã thấy hết rồi. Họ nhìn một chart và ngay lập tức nhớ về những lần thị trường từng phản ứng giống vậy. Họ nhận ra những mô hình cũ. Họ tin rằng lịch sử sẽ lặp lại. Và đó chính là lúc cái bẫy khởi đầu. Sự tự tin quá mức vào khả năng nhận dạng mô hình. Khi đã tích lũy quá nhiều kinh nghiệm, chúng ta bắt đầu suy diễn nhiều hơn là quan sát. Dữ liệu trở thành minh chứng cho niềm tin, thay vì là đối tượng để phân tích. Tâm lý, tôi biết chuyện này rồi, giết chết sự tò mò. Một phẩm chất sống còn để thích nghi với thị trường luôn biến động. Sự hấp dẫn của chuyên môn không chỉ đến từ kiến thức, mà còn từ cảm giác an toàn nó mang lại. Đó là nơi người trader cảm thấy kiểm soát được trò chơi. Nhưng thị trường không phải là thứ bạn có thể kiểm soát. Nó là một thực thể sống động, luôn thay đổi và không bao giờ phản ứng hai lần giống hệt nhau. Cảm giác kiểm soát ấy thật ra chỉ là một ảo ảnh. Đó là ảo tưởng về quyền kiểm soát, một trong những bẫy tâm lý nguy hiểm nhất đối với những trader lâu năm. Một khi đã quá tin vào sự kiểm soát, bạn dễ dàng bỏ qua yếu tố ngẫu nhiên. Bạn bắt đầu nghĩ rằng mình có thể dự đoán chính xác. Bạn không còn đặt stop loss vì cho rằng trường hợp này chắc chắn đúng. Bạn all in khi thấy một mô hình quen thuộc. Bạn không phòng hộ rủi ro. Và rồi chỉ cần một cú lệch nhẹ của thị trường, tất cả sụp đổ. Tôi đã từng ở đó. Tôi cũng từng nghĩ rằng với hàng nghìn giờ giao dịch, mình đã biết cách thị trường vận hành. Nhưng rồi tôi phát hiện ra có một thế lực âm thầm nhưng tàn khốc mà tôi không thể bỏ qua, chính là cái tôi của mình. Cái tôi của một người nghĩ rằng mình biết đủ. Cái tôi của một người từng chiến thắng và vì thế sợ thất bại. Điều nguy hiểm hơn nữa là sự gắn bó cảm xúc với chiến lược. Các chiến lược giao dịch không chỉ là công cụ, với thời gian, chúng trở thành bản sắc. Chúng ta bắt đầu đồng nhất bản thân với những phương pháp đã từng giúp ta chiến thắng. Và khi thị trường thay đổi, ta không kịp thích nghi, vì thay đổi phương pháp đồng nghĩa với việc thừa nhận mình đã sai. Với một trader có kinh nghiệm, điều đó không dễ dàng. Tôi đã từng nắm giữ một chiến lược giao dịch hành động giá đơn giản mà từng giúp tôi đạt được tỷ suất sinh lời ổn định. Nhưng khi thị trường thay đổi, thanh khoản biến động, hành vi giá phức tạp hơn, tôi vẫn cố bám vào công thức cũ, hy vọng rằng nó sẽ lại phát huy tác dụng. Kết quả, tôi mất 35% tài khoản chỉ trong vài tháng. Đó là lúc tôi bắt đầu đặt ra một câu hỏi quan trọng. Liệu sự hiểu biết của tôi có đang giới hạn chính tôi? Tôi nhận ra mình không hề giao dịch dựa trên dữ liệu hiện tại, mà là dựa trên quá khứ. Tôi không hề ra quyết định dựa trên thực tế, mà dựa trên ký ức của những lần từng đúng. Từ đó, tôi bắt đầu hành trình khám phá lại chính mình trong vai trò một trader. Lần này không phải để tích lũy thêm kinh nghiệm, mà là để học cách cởi mở lại như một người mới bắt đầu. Khi tư duy phản bội bạn,
những cạm bẫy nhận thức trong giao dịch chuyên sâu. Khi bạn đã đi một chặng đường dài trên thị trường, cái khiến bạn gặp rủi ro không còn là thiếu kiến thức nữa, mà là những sai lệch tư duy ngầm ẩn, những thiên kiến tinh vi được bọc trong lớp vỏ của sự thông minh. Những thứ này không đến từ bên ngoài, chúng đến từ chính bên trong bạn. Và điều đáng sợ nhất là bạn thường không nhận ra. Một trong những thiên kiến phổ biến nhất ở các trader giàu kinh nghiệm là khuynh hướng xác nhận, confirmation bias. Khi bạn tin rằng một cặp tiền đang chuẩn bị đảo chiều, bạn bắt đầu tìm kiếm những tín hiệu ủng hộ niềm tin đó, thay vì đánh giá thị trường một cách khách quan. Bạn nhìn thấy phân kỳ RSI, bạn thấy mô hình nến đảo chiều. Bạn nhớ rằng lần trước trong tình huống tương tự, giá cũng đảo chiều. Tất cả đều hợp lý. Nhưng bạn quên mất rằng bạn đang chọn lọc thông tin để củng cố niềm tin cá nhân thay vì thực sự phân tích. Tôi từng có một học trò rất giỏi, đã giao dịch hơn 6 năm. Anh ta rất chắc tay trong phân tích kỹ thuật. Nhưng mỗi lần đưa ra nhận định, anh ta chỉ nhìn thấy những gì khớp với kỳ vọng. Khi tôi hỏi, vậy điều gì sẽ làm em dừng lệnh này lại? Anh ta không có câu trả lời. Bởi vì trong đầu anh đã không còn chỗ cho khả năng mình sai. Đây chính là nghịch lý của chuyên môn. Bạn càng hiểu sâu, bạn càng có khả năng diễn giải mọi thứ. Và khi bạn có thể giải thích được mọi kịch bản, bạn cũng dễ rơi vào bẫy hợp lý hóa, biến mọi biến động thị trường thành một phần của kế hoạch. Kết quả, bạn giữ lệnh thua quá lâu vì bạn nghĩ nó vẫn nằm trong kịch bản. Thị trường không quan tâm đến kịch bản của bạn. Một thiên kiến khác tinh vi không kém là ảo tưởng về khả năng kiểm soát. Trader có kinh nghiệm thường có xu hướng đánh giá quá cao mức độ mình có thể tác động hoặc kiểm soát kết quả giao dịch. Bạn nghĩ rằng vì mình phân tích kỹ, quản lý vốn tốt, nên lệnh này sẽ thành công. Nhưng thị trường không có nghĩa vụ phải làm theo logic của bạn. Hãy tưởng tượng bạn đang giao dịch trong một ngày thị trường biến động mạnh vì tin tức. Bạn có chiến lược breakout rất chắc ăn, đã thử nghiệm suốt 2 năm, tỷ lệ thắng 65%. Nhưng đột nhiên lệnh này đảo chiều mạnh và hit stop loss ngay lập tức. Bạn cảm thấy bực bội, không hiểu vì sao. Bạn cho rằng do sàn quét stop hoặc do thị trường không hợp lý. Không. Lý do duy nhất là bạn không kiểm soát được thị trường. Bạn chỉ đang điều khiển cách mình phản ứng với nó. Giao dịch không phải là kiểm soát, mà là thích nghi. Sự thật trần trụi là càng có nhiều kinh nghiệm, bạn càng bị ảo tưởng mình điều khiển được outcome. Nhưng một nhà giao dịch khôn ngoan không bao giờ tìm cách điều khiển thị trường. Họ chỉ tập trung vào quá trình ra quyết định. Bởi vì kết quả sau cùng là sản phẩm của xác suất, không phải kỹ năng tuyệt đối. Điều này dẫn chúng ta đến một khía cạnh khác của nghịch lý, sự gắn bó cảm xúc với chiến lược và thành quả trong quá khứ. Một chiến lược giúp bạn chiến thắng trong năm 2021 có thể không còn phù hợp với cấu trúc thị trường 2025. Nhưng bạn vẫn giữ nó vì nó từng khiến bạn thành công. Bạn không muốn từ bỏ, không phải vì nó tốt, mà vì nó định nghĩa bạn là ai trên thị trường. Đây không còn là chuyện kỹ thuật. Đây là tâm lý sâu sắc. Con người sợ mất đi bản sắc, sợ cảm giác rằng mình đã sai. Vì vậy ta tiếp tục bám víu, kể cả khi điều đó gây hại. Tôi nhớ một thời gian dài, tôi giao dịch theo mô hình Harmonic Pattern. Tôi thuộc lào từng cấu trúc Gartley, Bat Cipher. Tôi từng rất tự hào khi vẽ ra chúng bằng mắt, không cần công cụ. Nhưng rồi tôi nhận ra mình bắt đầu cố ép thị trường vào mô hình. Bất kỳ giá nào tôi cũng thấy một Harmonic Pattern, và tôi bắt đầu mất tiền. Mất tiền chưa khiến tôi thay đổi, mà là nỗi đau khi nhận ra mình đang giao dịch vì cái tôi, chứ không phải vì hiệu quả. Tôi phải học cách buông bỏ mô hình đã từng làm nên thương hiệu cá nhân để học lại từ đầu, từ góc nhìn trung lập, không ràng buộc. Thị trường không có cảm xúc, nhưng trader thì có. Và cảm xúc nguy hiểm nhất không phải là sợ hãi hay tham lam, mà là tự hào. Sự tự hào khiến ta cố chứng minh mình đúng. Nó khiến ta không thể cắt lỗ đúng lúc. Nó khiến ta chống lại thị trường thay vì hòa vào nó. Muốn thoát khỏi nghịch lý của chuyên môn, bước đầu tiên là thừa nhận rằng bạn không biết tất cả. Điều này không hạ thấp bạn, mà giải phóng bạn. Khi bạn chấp nhận rằng mình có thể sai, bạn mở ra cơ hội để học cái mới. Khi bạn buông bỏ sự cần thiết phải đúng, bạn giải phóng năng lượng để tập trung vào tính xác suất, rủi ro và quy trình. Và trên hết, khi bạn học cách quan sát tâm trí của chính mình,
bạn bắt đầu thấy được những vết nứt trong suy nghĩ. Đó là nơi quá trình chuyển hóa bắt đầu. Vượt khỏi cái bóng của chính mình, khiêm tốn, học hỏi và tách biệt cảm xúc. Sự tỉnh thức đầu tiên trên hành trình giao dịch không đến từ một hệ thống hoàn hảo, cũng không đến từ một chỉ báo thần kỳ. Nó đến từ khoảnh khắc bạn thừa nhận, tôi không kiểm soát được thị trường, tôi chỉ kiểm soát được chính mình. Trong thế giới của xác suất, nơi mọi thứ có thể xảy ra bất kể bạn phân tích tốt đến đâu, thì sự khiêm tốn không phải là một đức tính, mà là một chiến lược sống còn. Không ai có thể đoán trước mọi biến động. Ngay cả những trader huyền thoại như Paul Tudor Jones hay Ray Dalio cũng liên tục nhấn mạnh, chúng ta luôn có thể sai. Tôi từng có một người thầy nói với tôi, giao dịch giỏi không phải là không mắc sai lầm, mà là chấp nhận sai lầm nhanh hơn người khác. Câu nói ấy thay đổi tư duy của tôi. Thay vì cố gắng trở thành một người không bao giờ sai, tôi bắt đầu xây dựng kỹ năng trở thành người sẵn sàng thay đổi quan điểm khi cần thiết. Khi bạn có thái độ khiêm tốn trong giao dịch, bạn mở ra một cánh cửa quý giá, khả năng học hỏi chủ động. Bạn không còn dựa dẫm vào điều mình biết, mà luôn chủ động tìm kiếm điều mình chưa biết. Và đây là khác biệt then chốt giữa người giao dịch giỏi và người giao dịch lâu năm. Tôi gặp rất nhiều trader có 10 năm kinh nghiệm, nhưng đó là một năm kinh nghiệm lặp lại 10 lần. Họ làm đi làm lại cùng một điều, cùng một tư duy, cùng một kỳ vọng, dù thị trường đã thay đổi rất nhiều. Ngược lại, có những người chỉ sau 2-3 năm giao dịch đã đạt đến sự nhạy bén hiếm có, bởi vì họ không bao giờ ngừng học, ngừng thử nghiệm, ngừng phân tích lại chính mình. Học tập tích cực trong trading không chỉ là đọc sách hay xem video, đó là sự chủ động quan sát hành vi của chính mình. Sau mỗi giao dịch, hãy tự hỏi, tại sao mình vào lệnh này? Mình có đang giao dịch vì kế hoạch hay vì cảm xúc? Điều gì mình học được nếu lệnh này thua? Liệu mình có đang cố chứng minh điều gì không? Đây là những câu hỏi không dành cho trader tầm thường. Đây là những câu hỏi đòi hỏi bạn phải đối diện với cái tôi một cách trung thực. Nhưng chính ở đó, bạn bắt đầu giải thoát khỏi nghịch lý của chuyên môn. Một yếu tố thiết yếu nữa trong hành trình này là khả năng tách biệt cảm xúc khỏi quyết định giao dịch. Nghe thì dễ, nhưng thực hành thì khó hơn nhiều. Vì giao dịch gắn liền với tiền, và tiền gắn liền với cảm xúc sâu nhất của con người, an toàn, tự tôn, kỳ vọng và cả sợ hãi. Tôi đã từng lỗ 3 lệnh liên tiếp, và trong lệnh thứ 4 tôi bắt đầu thấy tay mình run nhẹ, tim đập nhanh hơn. Tôi biết rõ là lệnh đó vẫn hợp lý, nhưng cảm xúc của 3 lần thua trước khiến tôi ngờ vực chính mình. Khi lệnh thắng, tôi không thấy vui, tôi chỉ thấy nhẹ nhõm. Và điều đó cho tôi một bài học. Khi bạn bị điều khiển bởi cảm xúc, bạn không còn là trader, bạn là con bạc. Vậy làm sao để tách biệt cảm xúc? 1. Có một quy trình giao dịch viết rõ ràng. Khi bạn có hệ thống, bạn dựa vào quy tắc, không phải cảm xúc. 2. Ghi nhật ký giao dịch. Ghi không chỉ giá vào ra, mà ghi cả cảm xúc trước, trong và sau lệnh. 3. Đặt câu hỏi phản tư. Lệnh này mình vào vì thị trường hay vì mình đang muốn gỡ lỗ? Mình đặt SL như kế hoạch hay vì sợ bị hit? 4. Thực hành thiền chánh niệm hoặc tĩnh tâm trước giao dịch. Nghe có vẻ tâm linh, nhưng thật ra đó là rèn luyện năng lực nhận diện cảm xúc trước khi hành động. Cảm xúc không thể bị loại bỏ hoàn toàn, nhưng nó có thể được quan sát, nhận diện và kiểm soát. Và đó chính là kỹ năng mà các trader bậc thầy thực hành mỗi ngày. Bạn sẽ thấy điều thú vị. Khi cảm xúc lắng xuống, bạn nhìn thị trường rõ hơn. Không còn là những vùng giá phức tạp, không còn là những mô hình khó hiểu, mà là những vùng hành vi rõ ràng, logic và có xác suất hợp lý. Đó không phải là lúc bạn nắm quyền kiểm soát thị trường, mà là lúc bạn kiểm soát chính mình. Và chính khoảnh khắc đó, nghịch lý của nhà giao dịch bắt đầu tan biến. Bạn không còn bị ràng buộc bởi cái tôi của chuyên môn, không còn mắc kẹt trong ảo tưởng về sự hiểu biết toàn năng. Mổ xẻ niềm tin. Khi bạn bắt đầu nghi ngờ chính mình một cách đúng đắn. Khi bạn đã từng thắng lớn, khi bạn đã từng đọc vị thị trường chuẩn xác nhiều lần, cái khó nhất không phải là duy trì phong độ, mà là giữ được tư duy sẵn sàng đặt lại câu hỏi về chính niềm tin của mình.
Đây là điều mà hầu hết các nhà giao dịch lâu năm thường bỏ qua. Họ không còn xem xét lại những nguyên tắc đã từng hiệu quả. Họ nghĩ rằng vì đã áp dụng chiến lược A trong suốt 3 năm và nó từng mang lại kết quả tốt, thì nó sẽ mãi còn giá trị. Nhưng thị trường không có nghĩa vụ phải trung thành với bạn. Nó thay đổi không báo trước. Và nếu bạn không đặt câu hỏi đúng lúc, bạn sẽ bị lịch sử đánh lừa. Đặt câu hỏi không phải là nghi ngờ bản thân, mà là bảo vệ chính bạn khỏi sự tự mãn. Tôi đã từng giao dịch theo chiến lược Price Action đơn giản, pin bar tại vùng hỗ trợ kháng cự. Tỷ lệ thắng tốt, quản lý vốn hợp lý. Nhưng sau một thời gian, tôi bắt đầu thấy hiệu quả giảm dần. Không phải do tôi làm sai, mà do thị trường đã quen với những chiến lược như vậy. Các thuật toán giao dịch đã được lập trình để tận dụng những hành vi phổ biến của đám đông. Nếu tôi tiếp tục bám vào phương pháp ấy, chỉ vì nó từng hiệu quả, tôi sẽ dần trượt vào chuỗi thua lỗ. Điều khiến tôi thay đổi không phải là thị trường, mà là khả năng nghi vấn tư duy của chính mình. Một câu hỏi cực kỳ quan trọng mà bạn nên tự hỏi định kỳ: chiến lược của mình có còn phù hợp với môi trường thị trường hiện tại không? Từ đó, hãy mở rộng ra. Có những tín hiệu nào cho thấy điều này không còn hiệu quả? Mình có đang giao dịch theo điều thị trường đã từng phản hồi, hay điều thị trường đang thực sự làm? Điều gì sẽ xảy ra nếu mình sai, và mình sẵn sàng thay đổi đến mức nào? Bạn không thể phát triển nếu bạn chỉ sống trong vòng lặp xác nhận. Trader giỏi không ngại bị phản biện. Trái lại, họ chủ động tìm kiếm phản hồi chất lượng từ bên ngoài, từ cộng đồng, cố vấn, đồng nghiệp, hoặc từ chính các dữ liệu lịch sử của mình. Tôi từng gửi nhật ký giao dịch của mình cho một người bạn thân, cũng là trader. Anh ấy không ngại chỉ ra rằng tôi vào lệnh quá sớm trong 80% các lệnh thua. Lúc đầu tôi phản kháng. Không, do thị trường whipsaw. Nhưng sau khi phân tích lại, tôi nhận ra sự thật đau lòng. Tôi quá nóng vội vì sợ bỏ lỡ cơ hội. Một người bên ngoài có thể thấy rõ điều bạn không thể thấy. Đó là lý do tại sao phản hồi từ những người đủ giỏi và đủ trung thực là liều thuốc quý nhất trong hành trình giao dịch. Tuy nhiên, bạn cũng cần học cách chọn lọc phản hồi. Thị trường có quá nhiều ý kiến từ các diễn đàn, hội nhóm, chuyên gia, idol tài chính. Nhưng đừng để mình rơi vào vòng xoáy thông tin. Hãy chỉ lắng nghe những người có kết quả thực sự mà bạn kiểm chứng được, có tư duy rõ ràng, hệ thống, và dám nói những điều bạn không muốn nghe. Khi bạn liên tục kiểm tra niềm tin, chủ động tìm phản hồi và phân tích dữ liệu giao dịch của chính mình, bạn đang xây dựng nền móng cho một năng lực cực kỳ quan trọng trong trading: khả năng thích ứng. Khả năng thích ứng không phải là thay đổi mỗi ngày, chạy theo hệ thống mới liên tục. Đó là sự cảnh giác tỉnh táo trước sự thay đổi của thị trường và có đủ dũng cảm để điều chỉnh cách tiếp cận khi cần thiết. Ví dụ, bạn đang dùng chiến lược breakout, nhưng thị trường đang đi ngang, dao động biên độ hẹp. Nếu bạn cứ áp dụng chiến lược cũ, bạn sẽ liên tục dính bẫy phá vỡ giả. Lúc đó, bạn cần dừng lại và đặt lại chiến lược, hoặc chọn không giao dịch cho đến khi điều kiện thay đổi. Sự linh hoạt không nằm ở hành động, mà nằm ở tư duy. Đó là sự kết hợp giữa cái nhìn toàn cảnh và phản xạ nhanh với thực tế. Tôi từng gặp một nhà giao dịch người Nhật đã có hơn 15 năm kinh nghiệm trên thị trường Forex. Anh nói với tôi một câu tôi không bao giờ quên: tôi không có chiến lược cố định, tôi có bộ công cụ, và tôi chọn công cụ phù hợp theo bối cảnh. Đó là cấp độ của một người không dính mắc vào phương pháp mà gắn bó với tư duy thích nghi. Và đó là điểm đến của mọi trader muốn sống sót lâu dài trên thị trường. Hãy nhớ, thị trường là sinh thể sống. Nó luôn biến động, thay đổi hành vi theo thời kỳ, chu kỳ, dòng tiền và tâm lý vĩ mô. Nếu bạn cứ dùng cùng một lưỡi câu cho mọi dòng cá, bạn sẽ trắng tay. Nhưng nếu bạn có nhiều kỹ năng, biết phân tích môi trường và sẵn sàng thay đổi cách tiếp cận, bạn sẽ không bao giờ bị bỏ lại. Chuyển hóa chuyên môn từ điểm mù thành đòn bẩy nội tại. Sau khi đã nhìn thấy những giới hạn của chuyên môn, từ ảo tưởng kiểm soát, sự bảo thủ, đến thiên kiến xác nhận và gắn bó cảm xúc, câu hỏi đặt ra là chuyên môn có còn giá trị không? Câu trả lời là có, nhưng chỉ khi bạn biết sử dụng nó đúng cách.
Giống như một thanh kiếm sắc bén, chuyên môn có thể bảo vệ bạn hoặc làm bạn tự thương nếu không kiểm soát được lực của chính mình. Vấn đề không nằm ở chuyên môn, mà nằm ở cách bạn dùng chuyên môn như thế nào. Trong giai đoạn đầu của hành trình giao dịch, bạn cần kỹ năng, bạn cần tích lũy kinh nghiệm, bạn cần thực hành lặp đi lặp lại. Nhưng sau một ngưỡng nhất định, điều phân biệt người thành công lâu dài không phải là ai biết nhiều hơn, mà là ai hiểu rõ giới hạn của kiến thức mình đang có hơn. Và đây là bước ngoặt, chuyển hóa chuyên môn thành trí tuệ linh hoạt. Nó bắt đầu từ sự nhận thức, tôi biết mình biết gì và biết mình chưa biết gì. Nghe đơn giản, nhưng đây là năng lực hiếm có mà rất ít trader đạt tới vì nó đòi hỏi sự khiêm tốn sâu sắc lẫn sự quan sát tinh tế. Một khi đã đến trình độ này, bạn không còn chạy theo chiến lược đúng nhất, không bị ám ảnh bởi một phương pháp bách chiến bách thắng. Bạn dùng chuyên môn như một hệ thống cảm biến để đọc môi trường, hiểu tâm lý thị trường, nhưng bạn không để nó giới hạn hành vi của mình. Bạn không bị mắc kẹt trong khuôn mẫu cũ, mà chủ động tái cấu trúc chuyên môn thành một thứ sống động hơn, một loại trực giác huấn luyện. Đây là điểm đặc biệt. Trực giác của người có kinh nghiệm, nhưng được kiểm soát bởi nhận thức tỉnh táo, chứ không phải phản ứng vô thức. Ví dụ, khi một trader chuyên nghiệp thấy thị trường đi ngang lâu ngày, anh ta có thể cảm thấy một sự im lặng bất thường và chuẩn bị tâm thế cho một cú break mạnh. Không cần tín hiệu rõ ràng, cảm giác đến từ kinh nghiệm. Nhưng anh ta không vào lệnh ngay theo cảm giác đó, mà dùng nó làm giả định ban đầu để tìm kiếm xác nhận khách quan. Đây chính là điểm giao thoa giữa kinh nghiệm và sự linh hoạt. Và chính ở đây, nghịch lý được giải mã. Chuyên môn không phải điểm yếu nếu bạn biết sử dụng nó như một dữ liệu mềm, chứ không phải luật cứng. Điều đó yêu cầu bạn phải liên tục cập nhật, cải tiến và sẵn sàng đặt lại toàn bộ hệ thống tư duy nếu điều kiện thay đổi. Chúng ta đang sống trong thời đại mà thị trường phản ứng rất nhanh. Tin tức, dòng tiền, thuật toán HFT, AI giao dịch, các quỹ sử dụng dữ liệu alternative. Tất cả tạo ra môi trường mà trader không thể dậm chân tại chỗ. Vậy nên, chiến lược đúng đắn cho trader hiện đại không phải là khóa chặt kiến thức, mà là 1. Coi chuyên môn như một công cụ thay vì danh tính. Bạn không phải là một trader theo trend hay một trader theo price action. Bạn chỉ là một người dùng những công cụ đó để giao dịch, cho đến khi công cụ đó không còn phù hợp nữa. 2. Phát triển năng lực quan sát tầng sâu. Quan sát không chỉ là nhìn biểu đồ, mà là nhìn vào chính phản ứng của bản thân trước thị trường. Nhìn vào chu kỳ thị trường đang đi đến đâu, nhìn vào bối cảnh vĩ mô và phản xạ của đám đông. 3. Thiết kế lại hệ thống tư duy theo nguyên lý anti-fragile, tức là bạn xây dựng một mô hình giao dịch không bị sụp đổ khi thị trường biến động, mà càng biến động, bạn càng linh hoạt hơn, học nhanh hơn, phản ứng tinh tế hơn. Một số dấu hiệu cho thấy bạn đang sử dụng chuyên môn đúng cách. Bạn có thể giải thích chiến lược của mình đơn giản, nhưng luôn mở chỗ cho điều chỉnh. Bạn không cảm thấy tổn thương khi bị phản biện. Bạn có khả năng quan sát nhiều khung thời gian, nhiều góc nhìn và không bị dính mắc vào một tín hiệu duy nhất. Bạn có khả năng đứng ngoài thị trường mà không cảm thấy sợ bỏ lỡ. Bạn thường xuyên backtest lại chiến lược cũ, không để xác nhận mà để tìm xem có gì cần sửa. Điều thú vị là, càng sử dụng chuyên môn linh hoạt, bạn càng ít bị thị trường bắt bài. Vì lúc đó, bạn không giao dịch theo cái tôi mà theo dữ liệu. Bạn không hành động để đúng, mà để phản hồi và thích nghi. Và ở tầng sâu hơn, bạn sẽ cảm nhận một sự tự do đặc biệt, tự do thoát khỏi danh tính người giỏi để trở thành một người học liên tục, chuyên môn vẫn ở đó. Nhưng không còn là gánh nặng, mà là nền tảng để bạn bước lên. Không còn là giới hạn, mà là nguồn dữ liệu để bạn ra quyết định tỉnh táo. Hành trình phát triển khi thành công không còn nằm trong biểu đồ. Đến thời điểm này, bạn có thể đã cảm nhận rằng giao dịch không chỉ là một trò chơi kỹ thuật, mà là một hành trình trưởng thành cá nhân. Và nghịch lý nằm ở chỗ, càng giỏi kỹ thuật, bạn càng có nguy cơ không trưởng thành. Tại sao? Vì kỹ thuật làm bạn cảm thấy an toàn. Chiến lược làm bạn thấy mình đang kiểm soát.
Và những con số trong quá khứ làm bạn nghĩ rằng mình đã làm chủ được trò chơi. Nhưng như bạn đã thấy, thị trường không cố định. Và nếu bạn cứ cố giữ lấy bản đồ cũ, bạn sẽ lạc lối trong vùng đất mới. Lúc này, điều quan trọng nhất không còn là bạn biết bao nhiêu mô hình, thuộc bao nhiêu hệ thống, mà là bạn có thể tự phát triển nội tại của mình hay không. Và để phát triển thật sự, bạn cần 3 yếu tố cốt lõi. 1. Sự hoài nghi tích cực. Dám đặt câu hỏi, nhưng không bị cuốn vào nghi ngờ tiêu cực. Một trader có tư duy mạnh không bao giờ tin 1% vào bất cứ điều gì, kể cả chiến lược của chính mình. Nhưng họ cũng không rơi vào trạng thái hoang mang, thay đổi liên tục như chiếc thuyền không định hướng. Họ biết khi nào nên đặt câu hỏi. Họ biết cách thu thập dữ kiện để kiểm tra lại niềm tin. Và họ có một cơ chế tinh thần đủ mạnh để kiểm soát sự nghi ngờ, không để nó phá vỡ sự tự tin. Tư duy này không đến từ sách vở, mà đến từ việc bạn thường xuyên luyện thói quen dò xét chính mình trong quá trình giao dịch. Hãy nhớ, niềm tin mù quáng là kẻ thù của tiến bộ. Nhưng nghi ngờ vô định cũng là kẻ thù của hiệu quả. Cân bằng giữa hai thái cực này là một dạng trí tuệ, chỉ có thể đạt được thông qua sự thực hành có ý thức. 2. Sự phản tư, nhìn lại hành động, cảm xúc, quyết định của mình mà không phán xét. Bạn không thể trưởng thành nếu bạn không dám nhìn lại mình. Nhiều trader chỉ tập trung vào kết quả, lãi hay lỗ, mà bỏ qua quá trình ra quyết định. Nhưng sự thật là mọi tiến bộ đều đến từ việc bạn quan sát lại quá trình, chứ không phải kết quả. Một số câu hỏi phản tư đơn giản nhưng sâu sắc. Tại sao tôi vào lệnh ở đây? Tôi cảm thấy gì trước và sau khi bấm nút? Có phải tôi vào lệnh vì thấy cơ hội hay vì sợ bỏ lỡ? Tại sao tôi thoát sớm? Tại sao tôi giữ quá lâu? Mỗi câu hỏi như vậy là một chiếc gương phản chiếu chính mình. Nếu bạn duy trì được thói quen viết nhật ký giao dịch, không chỉ để ghi lại mà để phân tích nội tâm sau mỗi lệnh, bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy cái tiến bộ không phải nằm trong tài khoản mà nằm trong não bạn. 3. Sự thích nghi, không chỉ thay đổi chiến lược mà nâng cấp tư duy phản ứng. Thị trường không cần bạn giỏi, nó cần bạn linh hoạt. Trader sống sót lâu nhất không phải người có hệ thống tối ưu, mà là người có khả năng thích nghi nhanh, điều chỉnh chiến lược mà không làm mất đi sự tự tin và bình tĩnh. Thích nghi không phải là thử đủ mọi cách mỗi tuần. Thích nghi là hiểu rõ cấu trúc thị trường đang biến đổi ra sao, và bạn cần thay đổi ở mức độ nào, từ thời gian giao dịch, loại tài sản, mức rủi ro, cho đến chiến lược. Tôi biết một trader chuyên giao dịch vàng, nhưng khi chiến sự và biến động địa chính trị xảy ra, anh tạm ngừng hoàn toàn. Không phải vì sợ, mà vì anh hiểu lúc đó thị trường vàng không còn mang đặc tính kỹ thuật, mà bị chi phối bởi những yếu tố chính trị không thể đoán trước. Biết khi nào nên đứng ngoài cũng là một biểu hiện của sự thích nghi bậc cao. Và đây là chân lý mà ít trader nhận ra. Giao dịch giỏi không đến từ việc thắng nhiều lệnh, mà đến từ việc bạn trở thành ai sau mỗi chu kỳ thua, mỗi lần điều chỉnh, mỗi lần vượt qua khủng hoảng nội tâm. Bạn không thể lường trước thị trường, nhưng bạn có thể rèn luyện để lường trước phản ứng của chính mình trong mọi hoàn cảnh. Đó là lý do vì sao những trader giỏi nhất đều có một hệ thống phản xạ nhận thức, một cơ chế tự điều chỉnh tư duy trong biến động. Họ đọc thị trường, nhưng họ cũng đọc chính mình. Ở cấp độ này, giao dịch không còn là đánh lệnh, mà là đối thoại giữa bạn và thị trường. Mỗi lệnh là một câu hỏi, mỗi phản ứng là một câu trả lời, và mỗi chu kỳ là một bài học. Sự trưởng thành của một trader không hiện ra trong biểu đồ, mà hiện ra trong thái độ của họ với sự bất định. Giải mã nghịch lý khi chuyên môn trở thành tự do nội tại. Khi bạn mới bắt đầu giao dịch, bạn nghĩ chỉ cần học đủ, luyện đủ, tôi sẽ thành công. Khi bạn đã trải qua vài năm, bạn bắt đầu nghĩ tôi biết rõ thị trường, tôi có hệ thống, tôi có chuyên môn. Nhưng rồi đến một lúc, bạn nhận ra chính những gì bạn biết đang giới hạn bạn. Và đó là lúc nghịch lý thực sự xuất hiện. Bạn càng có chuyên môn, bạn càng dễ bị mắc kẹt trong mô hình tư duy cũ. Bạn càng biết nhiều, bạn càng dễ tin rằng mình biết đúng. Nhưng thị trường không quan tâm đến bạn đúng hay sai. Nó chỉ phản ánh phản ứng của đám đông,
các lực tác động và sự hỗn loạn không tiên đoán được. Bạn có thể dành cả thập kỷ để nghiên cứu, và một cú flash crash vẫn có thể cuốn sạch tài khoản của bạn chỉ trong vài phút. Nếu bạn vẫn giữ tư duy kiểm soát, nếu bạn vẫn nghĩ rằng chuyên môn giúp bạn an toàn, vậy đâu là lối ra? Nghịch lý không nằm ở chuyên môn. Nghịch lý nằm ở cách bạn định nghĩa chuyên môn. Khi bạn coi chuyên môn là điều gì đó cố định, nó trở thành rào cản. Nhưng khi bạn coi chuyên môn là nền tảng để học hỏi không ngừng, nó trở thành bệ phóng. Sự khác biệt ở đây là khiêm tốn. Khiêm tốn không phải là tự ti, mà là một trạng thái tinh thần đủ trưởng thành để chấp nhận rằng tôi có thể sai và tôi sẵn sàng cập nhật mình. Khiêm tốn giúp bạn cởi mở với chiến lược mới, lắng nghe góc nhìn trái chiều, biết ơn cả những lệnh thua vì đó là dữ liệu. Và chính từ đó, bạn xây dựng được năng lực tự phát triển vững chắc nhất của một trader, năng lực mà không cuốn sách hay khóa học nào có thể dạy bạn. Tư duy phản biện và tinh thần thích nghi. Lúc này, chuyên môn không còn là tập hợp những công thức bất biến, mà trở thành trí tuệ nội tại có thể phản hồi linh hoạt với mọi trạng thái thị trường. Bạn không còn cố đúng nữa, bạn chỉ cần tỉnh táo, chính xác, kỷ luật và nhanh nhạy. Và bạn nhận ra thành công không đến từ việc thắng tất cả các lệnh, mà đến từ việc bạn biết mình đang làm gì, vì sao làm vậy và sẵn sàng dừng lại đúng lúc. Chuyên môn, khiêm tốn, thích nghi, thích vừa, tự do. Đó là công thức đơn giản, nhưng cũng là công thức rất ít người thật sự thực hành. Vì nó đòi hỏi bạn phải buông bỏ cái tôi giỏi giang để giữ lại cái đầu lạnh. Chấp nhận rằng thị trường không nợ bạn điều gì để bạn ngừng chiến đấu với nó và bắt đầu hòa nhịp. Dừng tìm kiếm sự chắc chắn tuyệt đối để thay bằng khả năng ra quyết định tốt hơn trong sự bất định. Khi bạn chấp nhận được điều đó, bạn trở thành một nhà giao dịch tự do. Tự do khỏi áp lực phải đúng, tự do khỏi những chuỗi thua gây ám ảnh, tự do khỏi sự lệ thuộc vào tín hiệu, indicator hay bất kỳ bí kíp nào. Vì bạn hiểu, tôi là hệ thống, tôi là chiến lược và tôi là người duy nhất chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Nếu bạn đã xem đến đây, có lẽ bạn không chỉ là một người muốn giao dịch để kiếm tiền. Bạn là người đang tìm cách sống có ý thức hơn trong một thế giới đầy hỗn loạn, nơi thị trường là tấm gương phản chiếu tâm trí của bạn. Trading không đơn thuần là cuộc chơi tài chính. Nó là bài thực hành về kiểm soát bản thân, phát triển nội tại và phản ứng tỉnh táo với sự bất định. Và nghịch lý lớn nhất mà bạn cần chấp nhận không nằm trong biểu đồ. Nó nằm ở câu hỏi: liệu bạn có đủ dũng cảm để hoài nghi cả những điều mình từng tin là đúng? Khi bạn dám đặt câu hỏi đó, bạn không còn là trader theo nghĩa kỹ thuật nữa. Bạn đã bước sang một hành trình sâu sắc hơn, hành trình của sự trưởng thành nội tâm. Từ Ngẫm Trading, chúng tôi không chỉ chia sẻ hệ thống, chúng tôi không chỉ nói về chiến lược, chúng tôi nói về tư duy, về nhận thức và về sự tự do thật sự trong giao dịch lẫn trong cuộc đời. Nếu video này khiến bạn phải dừng lại vài giây để suy nghĩ, hãy chia sẻ nó cho một người bạn. Một người đang mắc kẹt trong chuyên môn, đang mệt mỏi vì chiến lược, đang vật lộn với chính mình trong cuộc chơi này. Bởi vì, có thể, chính họ cần lời nhắc rằng biết nhiều chưa đủ, mà cần biết linh hoạt, biết buông bỏ và biết tiến hóa. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng hành trình. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo của Ngẫm Trading.